Xin chào các bạn. Thì có thể nói đây là một cái video hết sức đặc biệt trên kênh của mình nha các bạn. Thì mình nói thật, mình rất là tâm huyết đối với cái video này, bởi vì trong video này là một cái thử nghiệm thành công hết sức mỹ mãn nha các bạn. Và có thể coi đó là một cái phát minh của mình mà các nhà sản xuất thuốc bảo vệ thực vật cũng phải chào thua đối với cái phát minh này nha các bạn. Xin bật mí với các bạn, đó là mình đã cứu sống một cái cây cà chua bằng chính cái quả của nó nha các bạn. Thì chi tiết thế nào thì mời các bạn xem cái video nha các bạn. Thì đây là một cây cây cà chua, nó đã bị bệnh rất nặng này các bạn. Mình không rõ đó là cái bệnh gì, nhưng mà thấy nó ngày càng trụi tàn. Các bạn xem nè, lá của nó đã hư hết rồi, cây thì suy yếu. Tuy mình đã dùng nhiều cái loại thuốc bảo vệ thực vật nhưng mà nó vẫn không qua khỏi nha các bạn. Và mình chợt nhớ đến một câu người ta thường nói là chỉ có mình mới cứu được bản thân mình thôi nha các bạn. Cho nên mình đã làm một cái cuộc thử nghiệm, đó là mình đã dùng cái quả cà chua để cứu sống cái cây cà chua này nha các bạn. Thì các bạn chọn cái quả cà chua thật là chín nha. Và sau đó thì chúng ta sẽ cắt nó ra. Mình sẽ tiếp tục băm nhỏ. Tiếp theo thì các bạn sẽ hòa tan nó vào trong nước nha các bạn. Mình dùng cái nước này để tưới cho cây cà chua nha các bạn. Và đây là cái kết quả sau 5 ngày này các bạn. Thì chúng ta có thể thấy là cái cây cà chua nó đã có sức sống trở lại và lá của nó đã bắt đầu xanh mướt nha các bạn. Này các bạn xem nè. Và sau 3 ngày tiếp theo nè các bạn, thì cây cà chua lúc này nó đã hoàn toàn bình phục và dường như nó phát triển tốt hơn cái lúc mà nó chưa bị bệnh nữa nha các bạn. Các bạn xem, nó cũng đã trổ bông rất là nhiều luôn nè các bạn. Bây giờ mình sẽ đem so sánh cho các bạn xem cái cây cà chua mình lúc nó đang bị bệnh nha các bạn. Này các bạn xem nè, nó có sự khác biệt rất là lớn luôn đó các bạn. Thì có thể đây là một cái bài thuốc rất là hiệu quả cho các bạn trồng cà chua để các bạn áp dụng nha các bạn. Và sắp tới mình cũng sẽ nghiên cứu để áp dụng cái cách này đối với các cái loại cây khác tương tự để xem cái kết quả nó như thế nào nha các bạn. Thì cái video của mình đến đây là kết thúc. Các bạn xem video nếu thấy hay thì các bạn nhớ cho mình một like và các bạn hãy chia sẻ để mọi người cùng biết và làm theo nha các bạn. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở video tiếp theo.